Xin chào các bạn, tôi là Minh Tiến. Hôm nay tôi sẽ review đôi giày mới ra mắt của Adidas. Đó là Adidas X-Corset.3 phiên bản Tsubasa với ngôn ngữ thiết kế mới, công nghệ mới. Vậy nó có đáng tiền hay không? Các bạn chú ý theo dõi nhé. Về thiết kế, đây là một đôi giày thiết kế rất đẹp mắt. Thân giày được phủ lớp da tổng hợp mà Adidas giới thiệu là mảnh Skin cải tiến. Ở phiên bản Tsubasa này thì được phủ lên lớp phim với các hình ảnh của cầu thủ Tsubasa rất đẹp mắt, với màu xanh nước biển là chủ đạo và logo Adidas 3 dọc cách điệu màu cam. Vì lớp phim này mà làm cho thân giày trơn hơn so với phiên bản thông thường. Ở phiên bản thông thường thì được phủ lớp chống nước cứng cáp hơn. Chất liệu này sờ vào cảm giác thấy rõ là thô, thành phần cấu tạo có nhiều nhựa, đàn hồi và độ mềm rất kém. Kém hơn hẳn vật liệu vải mesh phủ da nhân tạo được sử dụng cho Predator và các đôi giày tầm trung khác. Do đó sẽ ảnh hưởng lớn tới cảm giác bóng và sự thoải mái của chân. Ưu điểm của chất liệu này là rất mỏng, có phần giảm trọng lượng đôi giày. Phần mũi giày là điểm thay đổi lớn nhất so với thế hệ trước. Mũi của X-Corset làm thấp và nhọn, khác hẳn với mũi phỏng của X19.3. Về nguyên tắc, mũi nhọn thấp sẽ giúp tiếp xúc bóng phía dưới tốt hơn, hỗ trợ sút mu và phất bóng. Tuy nhiên, do cải tiến quá đà nên mũi đôi này quá thấp và trở thành nhược điểm lớn nhất, phá hỏng cảm giác bóng. Cụ thể, tôi sẽ nêu rõ ở phần cảm nhận trên chân. Về lưỡi gà, kế thừa ưu điểm từ thế hệ trước, X-Corset vẫn giữ thiết kế lưỡi gà chéo được may liền vào thân giày, 1 điểm cộng. Về phần gót giày, làm bằng lớp vải mềm, được lót bằng lớp đệm êm chân, ôm trọn phần gót chân, vừa êm ái, vừa chắc chắn. Về đế giữa, bộ đệm của X-Corset là bộ đệm Eva khá dày, siêu nhẹ, êm mềm. Bộ đệm này sẽ giảm phản lực từ sân tốt, một ưu điểm. Về đế ngoài, đôi này thiết kế đế cắt giữa cũng như người anh em Predator, nhưng phần phía trên và phía dưới thì thừa hưởng từ đáy cũ, vẫn là các đinh hình đầu mũi tên hướng về phía trước. Điểm khác biệt là các đinh này thiết kế dày đặc hơn, do đó bám sân hơn. Tổng thể bộ đế này thuộc loại cao, không gần mặt sân như Predator. Về trọng lượng, đôi này là nhẹ nhất trong các dòng tầm trung của Adidas bởi chất liệu thân giày nhẹ, đế nhẹ. So với dòng Nike thì vẫn nặng hơn Timber 8. Về form giày, form này siêu thon các bạn ạ. Thiết kế form này giống với đôi giày của Nike hơn. Chất liệu thân giày có độ đàn hồi rất kém, do đó bàn chân bè thì không nên đi đôi này. Tóm lại, nhìn qua thiết kế, chúng ta thấy rõ là đôi giày thiết kế rất đẹp mắt. Nhưng cảm nhận trên chân thì sao? Thứ nhất, dễ xỏ chân, bởi phần lưỡi gà có giãn rất tốt. Với người chân bè ít như tôi, xỏ vào là thấy ngay. Vấn đề là thiết kế của đôi giày. Form nó quá thon và cái mũi quá thấp, tù túm. Do đó, ngón cái của tôi phồng lên thấy rõ rệt và phần lườn chân cũng bè ra ngoài. Đôi chân dài 26 cm và đôi giày này là size 42, chiều dài 26,5 cm. Nhưng dù có đi size 42,5, tôi nghĩ ngón cái của tôi vẫn phồng lên như vậy. Cái mũi thiết kế quá thấp, tù túng này là nguyên nhân cho cảm giác tồi tệ của tôi. Đôi giày này tôi đá 2 trận và 2 buổi tập, đá break-in đủ các kiểu, đá hơi nước ấm. Và việc này không được cải thiện nhiều, da vẫn đàn hồi rất kém và cái ngón cái chân vẫn tìm cách hướng đi lên phía trên trong vô vọng. Và đương nhiên nó làm tôi đau. Các bạn chú ý điều này nữa nhé. Thiết kế của đôi này nó dốc về phía trước nên khi chạy, chân sẽ trúc về phía mũi giày và phần mũi tù túng quá sẽ tấn công lại cái ngón chân của chúng ta. Với kinh nghiệm của tôi thì dù có đá 10 trận nữa cũng không thay đổi được bản chất của vấn đề, đó là thiết kế mũi tù. Form của X-Corset rất ôm nên đi rất chắc chân. Về độ bám sân, bộ đinh bám sân khá tốt, đặc biệt là việc tăng tốc và dừng đột ngột, bám sân hơn hẳn thế hệ trước. Còn việc chuyển hướng xoay ngang hai bên thì thua bộ đinh đục rác của người anh em Predator
và bộ đinh chữ nhật của các đôi giày Nike. Bộ đinh này cung cấp lực kéo tốt cho những pha vê gầm, 1 điểm cộng. Về đỡ bóng, rất tệ các bạn nhé. Phiên bản Tsubasa này có dán lớp phim lên bề mặt trơn bóng, không có nhiều ma sát hỗ trợ đỡ bóng. Ở phiên bản thông thường thì cảm giác cũng không khá hơn là bao. Chất liệu nhựa, độ đàn hồi rất kém cho cảm giác bùng nhùng, rất tệ với các ngón chân. Thiết kế này kém hơn hẳn người anh em Predator, giá mà Exotic phủ lớp nhám hoặc in 3D lên upper và làm mũi giày cao hơn thì sẽ khác. Về bứt tốc là điểm cộng đương nhiên của dòng tốc độ. Thiết kế thân giày dốc về phía trước, đinh hướng thẳng giúp ta tăng tốc nhanh hơn hẳn. Về chuyền bóng bằng lòng và khớp lòng, thiết kế cắt giữa giúp ôm trọn trái bóng khi chuyền lòng nên đôi giày chuyền lòng rất tốt. Về khứ lòng, phần thân giày trơn bóng, không có nhiều mã sắt, bạn phải dựa hoàn toàn về kỹ thuật cá nhân. Về chuyền dài, mũi đôi này thiết kế thấp nên dễ tiếp xúc vào phần dưới của trái bóng, vì thế hỗ trợ phất bóng tốt. Về trích mũi, mũi giày thấp và mềm gây khó khăn cho việc trích mũi. Đôi này có lẽ là đôi trích mũi tệ nhất của Adidas. Về sút mù, thiết kế mũi thấp, phần mù chân thiết kế gồ lên cao nên đôi giày sút tốt. Tuy nhiên, phần thân giày ma sát kém, do đó khi sút cho cảm giác giày không bám bóng, tỷ lệ sút bóng chính xác của tôi giảm hẳn. Cảm giác tệ nhất trong các đôi giày chính hãng mà tôi từng đi. Do đó, chúng ta cần phải hoàn thiện kỹ thuật cá nhân sút mù của mình thật tốt. Tóm lại, Exotic.3 là đôi giày thiết kế đẹp, công nghệ đổi mới nhưng thiếu hiệu quả. Có ưu điểm thiết kế đẹp, trọng lượng nhẹ, nhiều nhược điểm, mũi quá tù, cảm giác bóng tệ, không có công nghệ đỡ và sút bóng. Có lẽ chỉ có những bạn chân thon mới chịu nổi cái mũi tù của đôi này. Các bạn chân bè thì không nên mua. Nếu thích thiết kế của nó quá thì bạn lên một size. Đối với tôi, những trải nghiệm vừa qua đã là quá đủ cho quyết định đơn giản là chia tay. Nếu bạn có bất cứ thắc mắc gì liên quan đến đôi giày này, hãy liên hệ với tôi để tôi có thể tư vấn tốt nhất cho bạn. Đừng quên like, đăng ký kênh để theo dõi các video hàng tuần của tôi. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.